chào các bạn, đây là đất nước Thụy Điển, một trong những nước Bắc Âu vô cùng xinh đẹp, làng xóm thân thiết của Na Uy, Đan Mạch và Phần Lan, là một trong những nơi mà mình đã rất muốn trải nghiệm đi du lịch và tìm hiểu thêm bởi nhiều lý do. Và trong vlog ngày hôm nay thì mình mời các bạn cùng đi du lịch Thụy Điển cùng với mình ha. Chúng ta chỉ cần lên Google và gõ tên Thụy Điển thì sẽ có tất tần tật từ A đến Z các thông tin về đất nước xinh đẹp này. Và mình chỉ nói sơ qua một chút thì đây là một trong những đất nước có diện tích lớn thứ 3 trong Liên minh châu Âu sau Pháp và Tây Ban Nha, và có dân số là 10 triệu dân, gấp đôi ở Na Uy. Tuy nhiên là Na Uy không nằm trong Liên minh châu Âu nha mọi người ha. Đất nước này thì thiên nhiên đều rất là đẹp, có đồi núi và những bãi biển trải dài. Ngoài ra, một trong những lý do khác mà mình mong muốn được đến để đi du lịch không chỉ vì nó là hàng xóm ngay gần nhà mình, mà còn là vì nó có nhiều điều gắn bó với Việt Nam của chúng ta. Nếu bạn đang xem video này và là người gốc Bắc thì chắc chắn tuổi thơ của chúng ta đã rất quen thuộc với cuốn tập Bãi Bằng có bìa màu xanh và chú bé chăn trâu, phải không nào? Nếu mà nhắc đến đây thì mình nghĩ chắc chắn là nhiều người sẽ ồ và à lên đó. Và đây chính là sản phẩm của nhà máy giấy Bãi Bằng, là một biểu tượng cho sự hợp tác hữu nghị giữa hai quốc gia Việt Nam và Thụy Điển, với tổng số vốn vào năm 1975 là 2,5 tỷ SEK, tương đương với 415 triệu USD, bằng tiền viện trợ không hoàn lại do chính phủ và nhân dân Thụy Điển giúp đỡ Việt Nam. Trong lịch sử thì Thụy Điển là một trong những quốc gia phương Tây rất có cảm tình với Việt Nam, thể hiện qua nhiều sự giúp đỡ cụ thể. Ngoài câu chuyện về xây dựng nhà máy giấy Bãi Bằng thì câu chuyện về đồ Sida cũng tương tự như vậy. Nghe hai chữ này thì mình nghĩ nhiều người rất có ấn tượng, đúng không nào? Tuy nhiên đây là chữ viết tắt của Tổ chức Hợp tác Phát triển Quốc tế Thụy Điển. Đồ Sida hầu như là những mặt hàng đã qua sử dụng, là quần áo, giày dép, túi xách, phụ kiện thời trang vân vân. Tuy nhiên có những đồ vẫn còn rất mới hoặc là mới tinh luôn, và những mặt hàng này sẽ được đóng kiện và gửi ủng hộ cho các nước chưa phát triển nhằm trao tặng đến các hộ nghèo, và trong đó có Việt Nam. Ngoài ra, một điều nữa của Thụy Điển khiến mình và nhiều người con Việt Nam khác phải ngưỡng mộ, khâm phục và biết ơn, đó là Thụy Điển là nước phương Tây đầu tiên công nhận nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, là quốc gia đã kịch liệt phản đối cuộc chiến tranh xâm lược của đế quốc Mỹ. Chính vì vậy mà Thụy Điển những năm 60-70 phải lâm vào cuộc khủng hoảng ngoại giao với Mỹ, nhưng họ vẫn không thay đổi lập trường, vẫn luôn rất là một người bạn thủy chung và tin cậy với Việt Nam. Thụy Điển, một quốc gia văn minh, nghĩa tình. Và cho tới khi sang Na Uy sinh sống cùng khối Bắc Âu với Thụy Điển thì mình càng hiểu thêm họ một đất nước tài giỏi như thế nào, một đất nước giàu mạnh bằng thực lực, trí tuệ và sức mạnh nội tại. Và tiếp tục trong chuyến đi du lịch Bắc Âu hôm nay, mình có một buổi sáng đầy hứng khởi ở thành phố Gothenburg, thành phố lớn thứ 2 của Thụy Điển. Sau khi ngủ dậy ăn sáng tại khách sạn thì mình còn 3 tiếng để tham quan thành phố này trước khi lên đường tiếp tục sang thành phố khác. Chính vì vậy mình đã tranh thủ đến phố cổ Haga, một điểm đến thú vị, không nên bỏ lỡ nếu bạn đến thăm thành phố này nhé. Đến đây thì bạn sẽ tìm thấy một không gian rất là vintage, những quán cà phê nhỏ xinh. Và chúng ta cùng đi nào. Lúc này là khoảng tầm 9 giờ rưỡi sáng này mọi người. Câu chuyện khởi đầu của mình khá là hài hước. Và trong cái rủi thì có cái may thế này này các bạn. Điện thoại của mình bị lỗi sim cho nên là không có roaming quốc tế được, và không thể bắt được wifi hay là nghe gọi gì được trong suốt cái chuyến đi du lịch này luôn á. Mà đi bus ở Thụy Điển thì mọi người phải download một cái app và trả tiền ở trên cái app đó. Mà dở hơi thế nào á, là cái thẻ credit của mình nó không kết nối được với cái app đó. Thì mình tính là lên trên xe bus sẽ trả thẻ trực tiếp để mua vé. Bên Na Uy thì mình trả được cái kiểu này ha. Nhưng mà sau khi lên trên bus và trình bày với bác tài xế thì bác kêu là cho mày đi free luôn. Bác bảo là sẽ bảo kê cho mình, không có sao đâu. Mình cười tươi như hoa nở luôn và cảm ơn bác rối rít luôn á. Mới đầu ngày là đã được người lạ giúp đỡ rồi đó, thiệt tình vui ơi là vui luôn. Thế là mình được một chuyến tham quan vào trung tâm thành phố miễn phí rồi nè mọi người.
but no one would ever bet against us. If they saw us exchanging glances, I was too busy to fall in love. You were too Xuống busy rồi mọi to người, break giờ my tìm đường đi heart. vào phố cổ Haga. Nobody Go to the Haga Street. Do you know where is that? Hoga. Yeah. You take number 3 from there, from this side. But can I walk? Yeah, you can walk. Yeah, come on, show you. You can walk this way. The station there. Yeah. Number 3. Take number 3. But I have no bus tickets. It's okay. No, today no control. Yeah. But Yeah. scared. Take a chance. No control. Lúc này á, thì mình có dừng hỏi người dân để đi hướng nào ra cái phố Haga kia. Thì gặp cái cô này, cô ấy nói là mình có thể lên cái tram kia mình đi. Nhưng mà tại vì mình không có mua được cái vé, mà cô ấy kêu là hôm nay người ta không có soát vé đâu. Nhưng mà mình vẫn sợ, cho nên là tốt nhất là đi bộ mọi người ạ. Trời ơi, nắng hôm nay rất là ấm luôn ấy, 8 độ C. Rất là thích, rất là ấm. Mình đến mình đi bộ mọi người, đi bộ và cứ đi lang thang thì mình gặp Golden Book University trường đại học của Golden Book. Wow, đẹp quá ha. on and on like a marathon, we keep running from. Và trong lúc mà đi lang thang ở trên đường để tìm đến con đường Haga thì mình có nảy ra một ý định cũng khá là dễ thương. Đó là mình sẽ hỏi một vài người dân ở đây để xem là họ nhìn mình và có đoán được là mình đến từ đâu không nhỉ mọi người nè. I would have guessed, I don't know, maybe South Korea. South Korea? No, but Close? close. I wouldn't say Japan, probably. No. No. I wouldn't have said China either. No. Yeah. China. But But near to South Korea. near China. Near China. Yeah. Indonesia. No. I'm from Vietnam. Okay. Yes, okay, but okay. thank you so much. And welcome. have a nice day. Bye bye. Yes. Rất là dễ thương không mọi người? Và bây giờ mình sẽ hỏi thêm, vừa đi vừa hỏi nhá. Tại vì thật sự là cũng không có cái gì nó thú vị lúc bây giờ ấy, mọi người. Mọi người có thể nhìn thấy là quán xá thì đóng cửa nhiều. Ôi cái quán này dễ thương quá. Vừa mới nói đóng cửa thì có một cái quán cà phê mở cửa dễ thương ơi là dễ thương. Chụp ngay tấm ảnh nhá. Ơi mình hỏi chú này nhá. Hello, sorry. Yep. Kan vi snacka sväng? Ja, Ja. Kan du bara säga på mig och kan du gissa var jag kommer ifrån? So I would say somewhere in Asia. Yeah, that's correct. Yes. I'm gonna go crazy and say something else. I'm gonna say Nepal. Nepal? Nepal? Yeah, No. I just No, but it's okay. one more. Okay, then I'm gonna go. I have no idea. Take the name. Kazakhstan. Which? Kazakhstan. I don't know. No. I'm just trying to not guess. No. But it's near with Thailand. Thailand. Near with Thailand. Oh, okay. Somewhere near Thailand. Yeah. Oh, how does the matter? Wait. Under Wait. pressure. It's hard. Yeah. A few moments later. Yeah. I've been to Thailand. Thailand. Yeah. But We are never neighbor. to Thailand. Yeah, we are neighbor of Thailand. Has to be like Taiwan or No. I don't know, Cambodia. Is that in those? Near with Cambodia. Oh, yeah. Indonesia? No, a also very close. beautiful country. I know, but they're all beautiful countries. Okay, I agree. Very hard. You have to Yeah. say now. Yeah. Okay, I'm from Vietnam. Oh, Yeah. I don't but- even know where it is. Is it close? I don't know. Yeah, but me too. But Vietnam are neighbor of Thailand and Cambodia and Laos and China.
But thank you so much. Yeah, have a nice day. Have a nice day. Lúc mà nói chuyện với bạn này xong thì mình mới nhớ là lúc đầu là hỏi bằng tiếng Na Uy mà lúc sau lại chuyển sang tiếng Anh từ lúc nào rồi. Tại vì mình cũng muốn thử là khi mà mình nói tiếng Na Uy thì người Thụy Điển và người Đan Mạch có hiểu nhau được hay không. Tại vì mình được biết là ba nước này có cái hệ ngôn ngữ nó cũng hơi giống nhau ấy mọi người. How do you live tea? Sorry? Do you have a little bit time? Can I ask some questions? Yeah, you can ask something. Yeah. Today I just want to ask the random people. Can you look at me and guess where I come from? Yeah. Yeah. Can you guess? Might be China. No. It could be. But near there. Yeah. It's very different for me. Mongolia. No. No. I mean. But I mix up with Korea and. South Korea, you mean? Yeah. Oh no. But I'm so happy to hear that. Okay. But we are neighbor of China, so maybe you can guess. Thailand? You mean Thailand? No. I mean. Well, it's not Japan, no. No, No, Japan. I mean, that's the other side. Yeah, I understand. The land neighbor. Yeah, the land of. Yes, exactly. Yeah. I'm so sorry, I have no cookie for you. But have you ever traveled to Vietnam before? Haven't tried. Traveled to Vietnam? No. Only China and. Only China. Okay. Yeah. Sau một hồi thì quay lại chủ đề chính, đó là mình phải hỏi chú là đường đến Haga nó nằm ở đâu. Thì chú chỉ là đi thẳng cái hướng này vì chú cũng mới đi qua đó đó. Yeah. Và trước khi mà đi đến điểm cuối cùng là con đường Haga thì mình có gặp một người nữa, một người thứ tư. Và lần này mình sẽ nói tiếng Na Uy để xem là có hiểu được nhau không ha. Or can Jan or yet? Would they come fra? Not yet. Yeah. Very much. Yes, like a nurse? Yeah, men ikke Northman. Yeah, from Asia. Okay. Yeah. Vietnam. Herregud. Det är riktigt. Det var första jag gav akkurat riktigt svar. Alltså? Ja. Okay. Ja, tusen tack. Tack för det. Ha det bra. Bara ha en fin dag. Ja. Mọi người có thể thấy được rằng là người Thụy Điển khá là thân thiết ha. Nếu so với người Na Uy á, thì mình hơi ngại để bắt chuyện họ vì họ rất là e dè trước máy quay á. Nhưng mà người Thụy Điển khi mà mình hỏi thì ai cũng trả lời rất là dễ gần, mặc dù là mình có để máy quay ở phía trước luôn ấy. Điều này khiến cho mình thật sự rất là thích. Và cuối cùng thì mình cũng đến được nơi cần đến sau khi đi bộ mất 30 phút. Phố cổ Haga. Phố cổ Haga là một mạng lưới các con đường lát đá cuội bên cạnh các ngôi nhà từ thế kỷ 19 đầy màu sắc, đúng chuẩn của Bắc Âu. Nơi đây có rất nhiều các cửa hàng lưu niệm, những quán cà phê rất là chill và những cửa hàng bánh nổi tiếng của thành phố. Đặc biệt là bạn nên thưởng thức và check-in với món bánh quế siêu to khổng lồ nổi tiếng có tên là Haga Berlin. Mình thì đi hơi sớm vào ngày nghỉ nữa, cho nên là khu phố còn rất là ít người. Tuy nhiên khung cảnh không vì thế mà kém thơ mộng. Something to remind us that we're better than this poor love song. Too busy watching the TV screen. Now we're just betting on broken dreams. Nobody's gonna come and save us. We cash in too many empty favors, yeah. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than
this poor love song. Far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Something to remind us that we're better than this poor love song. Và nếu bạn đi dọc bộ cái con phố này thì chúng ta sẽ lên được cái khu pháo đài mà trong video của phần 1 mình đã giới thiệu qua. Ngày hôm qua thì mình đã đi qua đó rồi và gặp trời mưa cho nên là sáng hôm nay mình phải quay lại và để đi thăm cái con phố này đó. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along, and I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. You were the type that eclipsed. Hello mọi người, như vậy là chúng ta vừa có một buổi sáng, một buổi khởi đầu của ngày mới rất là thú vị phải không nào? Và vlog ngày hôm nay của mình đến đây cũng là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã cùng mình đi du lịch ở Thụy Điển, Bắc Âu ha. Chúc các cô chú, anh chị em, bạn bè gần xa luôn nhiều niềm vui và sức khỏe. Nếu bạn yêu quý mình và mong muốn tìm hiểu thêm về cuộc sống ở Bắc Âu và những chuyến du lịch đó và đây thì luôn mong mọi người kết nối và ủng hộ Mia Na Uy ha. Hẹn gặp lại mọi người ở vlog tuần sau. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.